Hoa hải quỳ có tên khoa học là buttercup, là một chi có hoa thuộc họ Ranunculales, còn được mệnh danh là con gái của thần gió. Tên gọi hải quỳ có xuất xứ từ Hy Lạp với ý nghĩa là chiến thắng. Mời cả nhà khám phá một số thông tin thú vị về loài hoa hải quỳ xinh đẹp này nhé. Ở châu Âu, hoa hải quỳ biểu trưng cho một tình yêu lụi tàn. Người Victoria nghĩ hoa hải quỳ sẽ mang đến những điều xấu xa, tồi tệ. Tuy nhiên ở phương Tây, loài hoa này lại được trân quý vì họ xem nó là chiếc bùa hộ mệnh xua đuổi ma quỷ, chống lại bệnh tật, đem đến sự bình an, may mắn và thịnh vượng. Hoa hải quỳ trắng thể hiện sự trong sáng, nhẹ nhàng, đại diện của sự công bằng và lẽ phải. Hoa hải quỳ đỏ là biểu tượng của sự may mắn và chính trực trong cuộc sống. Hải quỳ hồng đại diện cho tình yêu.